10 cộng ấy, rất đẹp, tuyệt vời. Một lời khen trọn vẹn dành cho sự hài lòng. Ngay khi tổ ấm tại Bình Trị Đông, quận Bình Tân vẫn còn đang trong những bước hoàn thiện cuối cùng, nhưng góc nhỏ này đã sớm toát lên dáng vẻ của một nơi để tận hưởng những phút giây bình yên. Mỗi món đồ ngoại thất ngoài trời không chỉ gói gọn với vẻ ngoài đẹp mắt, mà còn cần sự bền bỉ, thoải mái và hài hòa với tổng thể không gian sống. Bộ bàn ghế nhôm đúc này hiện lên với vẻ cổ điển sang trọng và độ chắc chắn tuyệt đối, trở thành tâm điểm giữa một không gian lộng gió. Đây chính là một không gian mở dành cho những buổi hội ngộ ấm cúng, nơi gia đình, bạn bè cùng nhau tận hưởng những phút giây sum họp và ngắm nhìn phố thị lung linh khi lên đèn.